người họ đi rượt, thế họ đi xuyên Việt vậy. Vâng. Okay, you do mine. Hello, hello. Yeah. Oh, she will take. Em mượn ảnh. Anh ơi, đây là điểm dừng chân thứ 3 là đền Hành Cung Vũ Lâm này. Dạ. Các vị đời đầu của vua.
Now they are. Tự ái cùng chỗ ngoài Nam cầm bảo đây là lấy trà lan to đấy. Cô đứng đi kìa. Cái này ăn gì nào? Vậy là cho đi tiếp nằm nó đấy đi. Xanh cúi hết.
Giờ sẽ ở ăn ở nhà là xí đà ai khi bên trên cả hơn là bố tao đi cán ở mà nó chẳng Vâng, đây gọi là dãy hành lang La Hán, là gồm có 500 tượng bằng đá này. La Hán chính là đền thờ của Phật. Lúc thì ngày không chưa thành Phật, chưa thành quả nên mới chỉ là đền thờ Phật thôi. Trên tay và chân này cũng nhiều các em được con người ta sai được quá để chúng em. Đây là con tay cho bảo hộ. Mỗi một con tượng có kho được khoảng độ 2 tấn bằng đá, có kho 3 tấn để là tảng nguyên khối của một khối đá hay đá này đá xanh của Thanh Hóa, nghệ nhân của Ninh Bình tạo. 500 tượng, 500 con người khác nhau. Các chị ơi, ngoài tượng Phật bằng đồng đây thì nhà trong này tham quan. chị đừng quay ai chim bao giờ chụp. Chị đang nhìn em xấu hổ à?
em có muốn chụp ở trên bìa gì? Y no ya un lateral solo. La cervecita. Il governo vietnamita. Questo è il motivo per cui poi quando vissero la guerra il Vietnam del Nord ha subito il Vietnam del Sud. Do you have any else question? If you don't, we can leave here now for the lunch. Okay, let's go. Oui. Je vais l'emmener à chauffeur.
kìa. Từ từ đây chú ơi. Bạn ơi cho kìa. Chưa chỉ cùng mai đã thử đâu. Đi về số rồi kêu nó chỉnh nó. Thì đấy thì nó cũng kiểu cỡ mà Thế nó mới kiểu là vô vào đi em chụp.